Hana xin chào tất cả mọi người, chào chị em thợ may ha, chào tất cả các khách yêu. Thì bên mình chuyên nhận đặt may đồ bồ thung online nha, mọi người có đặt hàng may thì liên hệ qua số điện thoại 0817636479 để đặt hàng nha. Thì sau đây là những cái mẫu đồ, mẫu áo này, ba mẫu áo lẻ của một chị khách trung niên ha. Áo màu cổ vịt, màu xanh cổ vịt ha, cổ tròn. Rồi mình rã đô, mình phối nè, phối màu đen ha, rồi phối những cái chi tiết nhỏ nhỏ lên, ủi hộp, tay áo thì mình cũng viền đen ha, viền đen nhỏ. Rồi tiếp đến là một cái áo màu cặn rượu ha. Thì nó màu cặn rượu này nó đậm hơn màu đổ đô nha. Đổ đô thì nó tươi hơn, màu cặn rượu thì nó sậm hơn xíu. Thì áo này mình cũng phối ha, ghép. Tay thì cũng phối màu đen. Thì một bên cổ áo thì mình rã ra rồi mình may cái hoa thiêu lên ha, rồi ủi hộp. Phối mình phối trên cái phần cổ. Nhìn cái áo lẻ này mặc với quần đen rồi cũng nhìn cũng hay nha. Rồi đây cũng là một cái áo lẻ. Thì mọi người thích may đồ bộ, mình may đồ bộ vẫn được nha, may đồ bộ tay lỡ. Áo cổ tim thẳng nè, có bèo dúng, tay dúng rút thun. Màu đen nha, do ánh sáng thì nó chói cho nên nó hơi hơi bạc bạc. Bên ngoài màu đen đẹp nha. Kết một cái nút ở dưới cái chữ V ha. Đó là cổ tim thẳng nha. Kết một cái nút hơi lớn vô cái nhìn cái cổ áo nó ra nó nổi bật hơn. Rồi đây là một cũng bộ là một bộ phối ha, rã đô. Phối màu đen là những cái chi tiết giải màu ha. Rồi tay áo thì mình phối lưới, có cái bo tay. Đây, màu này là màu mận nha, màu mận chính, để mọi người gọi màu ha. Nói thì mình biết là màu đó là màu mận thì mình sẽ dễ hình dung hơn. Đó, phối tay tay lưới ha, thì có bo tay. Tiếp theo là những kiểu đồ bộ ha, mình cũng phối. Đó, mình phối đơn giản vậy ha, nhìn cái kiểu áo đồ bộ mình mặc nhà nhìn coi nó cũng hay. Rồi cuối cùng là một bộ cũng mình cũng phối ha, mình tạo hình con bướm. Thì đó, nhìn cái cổ áo nó nổi hơn. Thì cảm ơn mọi người đã theo dõi video nha. Rồi mọi người có đặt hàng mai thì liên hệ qua số điện thoại trên màn hình ha. Cảm ơn mọi người đã theo dõi video. Hẹn gặp lại mọi người trong những video sau. Xin chào tạm biệt.